Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về rotor của máy khoan búa Makita, model là HB1630. Model của rotor này là 513438-5 nha các bạn. Giờ chúng ta sẽ xem coi bên trong có gì. Bên trong là một rotor nhỏ gọn, rất là dễ cầm. Rotor được làm bằng nhựa, sắt và đồng. Thanh lam cực kỳ chắc chắn luôn nha các bạn. Phe này được làm bằng sắt cao cấp, sẽ không gây nóng trong quá trình chúng ta sử dụng. Mã số của phe này là 793438D nha các bạn. Và đây là cánh quạt. Cánh quạt này dùng để giải nhiệt và giải nhiệt cực kỳ tốt. Được làm bằng nhựa cao cấp, có in logo Makita ở trên nha các bạn. Phía trên thì chúng ta sẽ thấy có bánh răng đi chung với lại rotor. Đây tôi sẽ đi lại một vòng cho các bạn xem. Tôi vừa giới thiệu cho các bạn xong về dòng rotor của máy khoan búa HB1630. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.